Xin chào các bạn, chào mừng các bạn yêu truyện đến với Gác Truyện Nagi, nơi câu chuyện ngôn tình của chúng ta sắp đi đến hồi kết. Trong tập 3, cung đình Đại Lương dung chuyển bởi biến loạn kinh hoàng và Lăng Tuyết phải đối mặt với lựa chọn định mệnh, ở lại bên vị vương gia si tình hay trở về hiện đại cùng người đồng hành chân thành. Hai kết cục song song và những góc nhìn sâu sắc từ thái tử, Nhiếp Chính Vương sẽ khiến bạn rơi nước mắt. Hãy chuẩn bị khăn giấy và cùng Nagi khám phá cái kết đầy cảm xúc này nhé. Chương 8, biến loạn cung đình. Sau những ngày tháng lăn lộn ở vùng dịch, kinh thành Đại Lương như bừng tỉnh từ giấc mộng dài. Với những con phố rực rỡ đèn lồng đỏ và dân chúng tụ tập ca ngợi thái tử Tiêu Phong như vị anh hùng cứu thế. Lăng Tuyết ngồi bên bàn gỗ chạm khắc trong Đông cung, lật dở những trang sách mới, lòng đầy suy tư về những rung động đang len lỏi. Món quà bí mật từ Mộ Dung Thiên, túi thuốc quý với mùi gỗ đàn hương quen thuộc, vẫn khiến cô mỉm cười thầm. Trong khi những cử chỉ ấm áp từ Tiêu Phong, như chiếc vòng ngọc anh ta tặng, lại gợi lên sự gắn bó gần gũi. Nhưng cô biết rõ, sự yên bình này chỉ là lớp vỏ mỏng manh che đậy những dòng chảy ngầm dữ dội của cung đình. Trong những bộ ngôn tình cổ trang trên Jihu mà cô từng say mê, sau cao trào thiên tai thường là biến loạn triều chính, nơi nam nữ chính phải đối mặt với âm mưu chết người, biến tình cảm này nở thành lưỡi dao hai lưỡi, vừa là động lực, vừa là điểm yếu. Một buổi sáng sớm, khi sương mù còn bao phủ những mái ngói cong cong của Cẩn Chính Điện, tin dữ lan đến như cơn gió độc. Cấm quân hoàng gia, lực lượng do Mộ Dung Thiên nắm giữ, đang tập kết ngoài kinh thành, hướng về hoàng cung. Lăng Tuyết đang cùng Tiêu Phong thảo luận kế hoạch tiếp theo cho việc đăng cơ thì đại thái giám chạy vào, mặt tái mét, điện hạ, cấm quân nổi loạn. Có tin đồn Nhiếp Chính Vương muốn bức vua thoái vị. Tiêu Phong cau mày, nắm chặt chuôi kiếm, Mộ Dung Thiên. Hắn không phải loại người đó. Lăng Tuyết gật đầu đồng tình, lòng đầy hoang mang. Từ những lần gặp gỡ trước, cô biết anh ta là vị anh hùng biên cương, không tham luyến quyền lực mà chỉ mong Đại Lương ổn định. Nhưng ở chốn cung đình này, tin đồn có thể là vũ khí sắc bén hơn cả gươm giáo. Họ vội vã hướng đến Cẩn Chính Điện, qua những hành lang dài hun hút với tiếng gió rít qua khe cửa, không khí căng thẳng như dây đàn sắp đứt. Lăng Tuyết suy nghĩ nhanh tình hình, đây có thể là âm mưu của phe còn sót lại từ Huyền Ngọc Phi, chị gái Mộ Dung Thiên, lợi dụng binh phù để tạo phản, nhằm lật đổ hoàng đế và đẩy nhị hoàng tử lên ngôi. Giống như những nút thắt kịch tính trong ngôn tình cung đấu, biến loạn này không chỉ là tranh đoạt quyền lực mà còn là thử thách cho lòng trung thành, buộc các nhân vật phải chọn lựa giữa gia tộc và công lý, đồng thời sâu sắc hóa tam giác tình cảm. Tiêu Phong đại diện cho lý tưởng trở về hiện đại, Mộ Dung Thiên là biểu tượng của hy sinh thầm lặng, và cô, nữ chính, phải dùng trí tuệ để hóa giải, biến nguy cơ thành cơ hội. Khi đến Cẩn Chính Điện, cảnh tượng khiến Lăng Tuyết chấn động. Hoàng đế nằm ngửa trên sàn đá cẩm thạch, cổ có vết thương tròn sâu, HP tràn ra thành vũng lớn. Tiêu Phong quỳ xuống bên cạnh, mặt tái xanh, phụ hoàng. Mộ Dung Thiên ngồi trên ghế chính, tay cầm chén trà, mặt không biểu cảm, nhưng ánh mắt lóe lên tia đau đớn. Thế nào? Các ngươi nghĩ bản vương rớt hoàng đế để đoạt ngai? Giọng anh ta trầm thấp, mang theo chút mỉa mai. Lăng Tuyết bước đến, che mặt hoàng đế bằng khăn tay, giọng kiên định, không phải ngài. Vết thương này từ vũ khí sắc bén như kẹp tóc, không phải phong cách của vương gia. Cô đã quan sát anh ta đủ để biết, Mộ Dung Thiên luôn dùng chiêu thức dứt khoát, không để lại dấu vết mơ hồ. Tiêu Phong đứng dậy, giọng lạnh lùng, vậy ai? Quân phủ của vương gia đâu? Mộ Dung Thiên đặt chén trà xuống, ánh mắt quét qua căn phòng, mất rồi. Người có thể lấy được chỉ có một, A tỷ ta. Bức bình phong phía sau rung động, Huyền Ngọc Phi bước ra từ bóng tối, cổ đeo sợi chỉ vàng lấp lánh, y phục cung trang thêu dày đặc nhưng dính đầy dấu vết HP, trông quái dị như ma quỷ. Bà ta cười nhạt, ngồi xuống bên thi thể hoàng đế, thái tử thông minh lắm. Nhưng giờ, thiên hạ sẽ thuộc về con trai ta. Ngoài điện, tiếng giáp trụ vang vọng, cấm quân đang bao vây, và nhị hoàng tử Tiêu Vân dẫn đầu, mặt kiêu ngạo sau khi thoát giam. Không khí trong điện đột nhiên ngột ngạt như cơn bão sắp đổ. Lăng Tuyết nhận ra toàn bộ âm mưu, Huyền Ngọc Phi đã cướp binh phù từ em trai mình, dùng vị thế quý phi để tiếp cận hoàng đế và hạ thủ, rồi lợi dụng cấm quân để bức cung. Suy nghĩ sâu sắc, cô thấy chiều sâu của cốt truyện lúc này, đây không chỉ là phản loạn mà còn là xung đột gia tộc. Mộ Dung Thiên bị kẹt giữa huyết thống và công lý, giống nam phụ trong ngôn tình cổ đại, nơi anh ta phải hy sinh tình thân để bảo vệ người mình yêu quý. Tiêu Phong, với sứ mệnh đăng cơ, đại diện cho lý tưởng, còn cô phải dùng mưu trí để lật ngược thế cờ, biến loạn thành bước ngoặt tình cảm. Tiêu Phong rút kiếm, tóm lấy Huyền Ngọc Phi, kề dao găm vào cổ bà ta, dừng lại, nếu không quý phi sẽ chít. Huyền Ngọc Phi cười lớn, mắt đỏ hoe, Tần Thiên, ngươi không cứu tỷ, ngươi là kẻ vô tình. Mộ Dung Thiên lắc quạt, giọng sốt ruột, A tỷ, ngươi bị quyền lực làm mù mắt. Bản vương không quan tâm ngai vàng, nhưng phản loạn là tội chết. Bà ta hét lên, cấm quân nghe lệnh, giết thái tử và tiểu thái giám tại chỗ, giết cả Nhiếp Chính Vương.
ngoài điện, tiếng hô rớt, rớt vang vọng, đám lính xếp thành đội hình, khiên giáp lấp lánh dưới ánh đuốc, tiến gần từng bước. Tiêu Phong ấn dao sâu hơn, dừng chúng lại, nhưng Huyền Ngọc Phi cười điên dại, rút kẹp tóc dính độc từ đầu, giơ lên định đâm về phía Lăng Tuyết. Tiêu Phong lao tới chắn, kẹp tóc cắm vào ngực anh ta, HP tràn ra. Lăng Tuyết hét lên, quỳ xuống bên anh ta, điện hạ. Hệ thống trong đầu Tiêu Phong vang lên cảnh báo, ký chủ sắp chít, nhiệm vụ thất bại. Anh ta mỉm cười yếu ớt, chạm vào tóc cô, Lâm Chi, anh vui vì cứu được em. Anh muốn đưa em về nhà. Lăng Tuyết nước mắt lưng tròng, đừng nói dối, em đã chít ở hiện đại. Anh đến đây để cứu em, phải không? Mộ Dung Thiên mặt biến sắc, dùng dao hạ gục Huyền Ngọc Phi, rồi lao ra ngoài điện, chắn trước cửa với trường đao. Kỵ binh của bản vương đang từ Dương Châu về, sẽ đạp phá kinh thành trong 10 giờ. Giọng anh ta vang vọng, ai vượt qua bản vương, chít. Đám lính do dự, nhưng chỉ huy hét lên, rớt hắn. Ai lấy đầu nhiếp chính vương sẽ được phong hầu. Chúng lao tới như thủy triều, và Mộ Dung Thiên chiến đấu một mình, đao quang lóe sáng, hạ gục từng tên. Lăng Tuyết ôm Tiêu Phong, lòng đau như cắt, nhưng hệ thống kích hoạt, thu thập nguyện vọng dân chúng, cấp đồng hồ ngừng sinh mệnh 24 giờ. Hoàn thành nhiệm vụ trong thời hạn để thành công. Lăng Tuyết lau nước mắt, cầm kiếm của Tiêu Phong, ta sẽ đọc chiếu chỉ kế vị. Nhưng Mộ Dung Thiên quay lại, nắm tay cô, ở đây đợi, bản vương sẽ đưa ngươi về nhà. Anh ta lao ra chiến đấu từ đêm đến sáng, HP thấm đỏ áo giáp, nhưng vẫn đứng vững như núi. Giữa trận chiến, anh ta hét, hát cho ta nghe, Lăng Tuyết, bài hát lần đầu ngươi hát. Cô hát qua khe cửa, giọng run run, và anh ta cười, độc đáo như ngươi. Cuối cùng, kỵ binh của anh ta đến, đè bẹp cấm quân. Mộ Dung Thiên ngã xuống, nhưng trước khi bất tỉnh, thì thầm, bản vương, đưa ngươi về. Lăng Tuyết kéo anh ta vào lòng, nước mắt rơi, ngài ngốc quá. Suy nghĩ lúc này, cô thấy cao trào đạt đỉnh, biến loạn không chỉ là tranh quyền mà còn là hy sinh tình cảm. Tiêu Phong chít để cứu cô. Mộ Dung Thiên chiến đấu đến kiệt sức vì tình yêu thầm lặng, giống tam giác bi tráng trong ngôn tình Jihu, nơi nữ chính phải chọn giữa quá khứ và hiện tại. Với 3 giờ còn lại từ đồng hồ hệ thống, cô lấy chiếu chỉ kế vị, hướng ra Huyền Vũ Tháp, nơi dân chúng tụ tập khóc than. Những chấm sáng nguyện vọng bay lên, hội tụ thành dòng xoáy, đủ để thay thế số mệnh thiên tử. Cô trao đổi với hệ thống, đưa Tiêu Phong về hiện đại, đảo ngược thời gian trước tai nạn. Hệ thống hỏi, còn cô? Lăng Tuyết quỳ xuống, nhìn Mộ Dung Thiên, đổi mạng và vận may của ta cho anh ấy. Đại lương cần ngài, và ta cũng vậy. Quyết định ấy khiến thế giới rung chuyển, nhưng lòng cô bình yên, ở lại để viết tiếp câu chuyện tình yêu thực thụ. Chương 9, hy sinh và quyết định. Những tiếng hô hào hỗn loạn từ cần chính điện dần lắng xuống, thay vào đó là tiếng khóc than của kỵ binh và dân chúng tụ tập bên ngoài Huyền Vũ Tháp. Lăng Tuyết quỳ bên thi thể Mộ Dung Thiên, tay run rẩy vuốt ve gương mặt anh ta, giờ đây tái nhợt dưới ánh đuốc lập lòe. Nốt ruồi chu sa ở đuôi mắt vẫn đỏ rực như một lời nhắc nhở về sức sống từng mãnh liệt. HP từ những vết thương trên người anh ta đã ngừng chảy, nhưng nỗi đau trong lòng cô thì dâng trào như sóng dữ. Tiêu Phong nằm cách đó không xa, hơi thở yếu ớt dưới sự chăm sóc của thái y. Hệ thống trong đầu anh ta vẫn lặp lại cảnh báo về thời gian còn lại. Kinh thành đêm ấy như một bức tranh thủy mặc nhuốm màu bi tráng, với gió heo may cuốn theo lá thu vàng úa, mang theo nỗi bi ai của một triều đại đang lung lay. Lăng Tuyết ngẩng đầu nhìn bầu trời sao lấp lánh, lòng đầy day dứt, tại sao hy sinh lại là giá phải trả cho tình yêu ở chốn này. Kỵ binh của Mộ Dung Thiên đã đè bẹp cấm quân phản loạn, lấy lại binh phù và khôi phục trật tự, nhưng cái giá quá đắt. Lăng Tuyết ôm chặt anh ta, nước mắt rơi lặng lẽ, nhớ về những khoảnh khắc ngắn ngủi, nụ cười hiếm hoi khi anh ta phê bình bản thảo, hơi ấm từ vòng tay khi cứu cô khỏi âm mưu, và lời thì thầm cuối cùng, bản vương đưa ngươi về nhà. Trong những bộ ngôn tình cổ trang trên Jihu mà cô từng đọc, hy sinh thường là cao trào bi kịch, nơi nam phụ lặng lẽ rời đi để nữ chính hạnh phúc bên nam chính. Nhưng thực tế phũ phàng hơn, nó khiến trái tim cô tan nát, buộc cô phải đối mặt với lựa chọn giữa quá khứ và tương lai. Cô suy nghĩ sâu sắc tình thế lúc này, biến loạn không chỉ kết thúc bằng chiến thắng, mà còn là nút thắt mở ra quyết định cuối cùng. Hệ thống của Tiêu Phong cần số mệnh thiên tử để đảo ngược thời gian, cứu vãn tai nạn ở hiện đại, nhưng để cứu Mộ Dung Thiên, cô phải hy sinh chính vận may và mạng sống của mình ở thế giới này. Dân chúng và binh lính tụ tập dưới Huyền Vũ Tháp, tiếng khóc vang vọng như lời cầu nguyện, trời ơi, đừng lấy đi nhiếp chính vương và thái tử. Những chấm sáng trắng, nguyện vọng chân thành từ lòng dân, bay lên bầu trời, hội tụ thành dòng xoáy lấp lánh, đủ mạnh để thay thế số mệnh thiên tử mà hệ thống yêu cầu. Lăng Tuyết đứng dậy, cầm chiếu chỉ kế vị từ tay thái y, giọng run run đọc lớn từ trên tháp, nhị hoàng tử bức vua thoái vị, ám hại hoàng đế. Thái tử và nhiếp chính vương cùng chống lại, nhưng giờ tính mạng họ nguy kịch. Lời cô nói khiến đám đông im bặt,
rồi bùng nổ tiếng than khóc. Một ông lão tóc bạc vớt nặng, kêu lớn, không có họ, Đại Lương sẽ diệt vong. Hàng nghìn người quỳ xuống, nguyện vọng dâng trào như sông dài, hội tụ vào hệ thống. Hệ thống vang lên trong đầu cô, đã thu thập nguyện vọng dân chúng. Phần thưởng, đồng hồ ngừng sinh mệnh cho ký chủ Tiêu Phong, 24 giờ để hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng Lăng Tuyết không do dự, thì thầm với nó, đưa Tiêu Phong về hiện đại, đảo ngược thời gian trước tai nạn. Còn ta, đổi mạng và vận may của ta cho Mộ Dung Thiên. Hệ thống do dự, ngươi sẽ ở lại vĩnh viễn, mất hết cơ hội trở về. Lăng Tuyết nhìn xuống thi thể anh ta, lòng đau như cắt, Đại Lương cần anh ấy, và ta cũng vậy. Quyết định ấy khiến thế giới rung chuyển nhẹ, dòng xoáy nguyện vọng tách đôi, một phần cuốn lấy Tiêu Phong, đưa anh ta biến mất trong ánh sáng trắng, phần còn lại đổ vào Mộ Dung Thiên, vết thương trên người anh ta dần khép lại, hơi thở trở nên đều đặn. Lăng Tuyết quỳ bên anh ta, nước mắt rơi, ngài sống rồi, kỵ binh reo hò, dân chúng dưới tháp quỳ lạy như chứng kiến kỳ tích. Nhưng trong lòng cô, nỗi đau hy sinh vẫn còn đó, cô đã từ bỏ hiện đại, từ bỏ Lâm Chi để trở thành Lăng Tuyết vĩnh viễn. Suy nghĩ sâu hơn, cô nhận ra đây là cao trào bi tráng, hy sinh không chỉ là mất mát mà còn là sự trưởng thành. Giống nữ chính trong ngôn tình cổ đại, nơi cô ấy chọn ở lại vì tình yêu thực thụ, biến mất mát thành hạnh phúc lâu dài. Tiêu Phong đại diện cho quá khứ an toàn, với lời hứa trở về, Mộ Dung Thiên là tương lai bất định, với tình cảm chân thành khiến cô sẵn sàng đánh đổi. Quyết định này không phải impulse, mà là kết quả của những rung động tích tụ, từ sự cứu giúp thầm lặng đến hy sinh cuối cùng, biến tam giác tình yêu thành lựa chọn một bên. Những giờ sau đó, kinh thành dần ổn định, nhị hoàng tử bị bắt lại, Huyền Ngọc Phi bị phế truất và triều đình công nhận Tiêu Phong đã hy sinh anh dũng, nhưng thực tế anh ta đã trở về hiện đại, sống cuộc đời mới. Lăng Tuyết ngồi bên giường Mộ Dung Thiên trong vương phủ, chờ anh ta tỉnh dậy. Thái y lắc đầu, vương gia uất ức trong lòng, nằm mơ không muốn tỉnh. Cô cầm tay anh ta, thì thầm những câu chuyện từ sách Hải Đường, hy vọng lời văn sẽ đánh thức. Khi anh ta mở mắt, nhìn cô hồi lâu, ngươi, về nhà rồi sao? Ở đây ngươi không vui. Lăng Tuyết lắc đầu, nước mắt rơi, nhà là nơi có ngài, ta chọn ở lại. Mộ Dung Thiên im lặng, rồi ôm cô vào lòng, ngươi ngốc nghếch. Khoảnh khắc ấy, dưới ánh nến ấm áp, tình cảm này nở thành lời tỏ tình thầm lặng, không phải hoa ngôn xảo ngữ, mà là sự gắn bó từ những mất mát chung. Lăng Tuyết biết, quyết định hy sinh đã thay đổi cốt truyện, không còn trở về, nhưng cô có một thế giới mới, nơi tình yêu thực thụ chờ đợi. Nhưng sâu thẳm, cô tự hỏi, liệu hy sinh này có đáng giá khi trái tim ta cuối cùng thuộc về anh ấy? Chương 10, kết cục song song. Dưới ánh trăng tròn vằng vặc chiếu sáng Nhiếp Chính Vương phủ, Lăng Tuyết đứng bên hàng cây ngô đồng, những chiếc lá vàng rơi lả tả như lời thì thầm của số phận. Mùi trầm hương thoang thoảng từ căn phòng Mộ Dung Thiên hay Tần Tứ khiến lòng cô bâng khuâng. Biến loạn cung đình đã kết thúc, nhị hoàng tử Tiêu Vân bị xử tử, Huyền Ngọc Phi bị giam lỏng vĩnh viễn và triều đình tạm thời do hoàng hậu phong nương nương nhiếp chính. Tiêu Phong, Hoắc Yến đã trở về hiện đại, mang theo lời hứa cứu vãn quá khứ, để lại Lăng Tuyết với quyết định định mệnh ở lại Đại Lương bên vị vương gia cô đơn hay trở về thế giới hiện đại. Hệ thống, giọng nói vô hình từng dẫn dắt cô qua bao thử thách, vang lên lần cuối, nguyện vọng dân chúng đã tạo ra phép màu, tách linh hồn ngươi thành hai thực thể, Dạ Cảnh ở Đại Lương, Lâm Chi ở hiện đại. Ngươi chọn con đường nào? Lăng Tuyết mỉm cười, ánh mắt lấp lánh, ta chọn cả hai, vì trái tim ta đủ lớn để yêu thương cả hai thế giới. Những ngày sau khi Mộ Dung Thiên tỉnh lại, Nhiếp Chính Vương phủ như được phủ một lớp ánh sáng dịu dàng, với những buổi sáng ngập hương hoa quế và những buổi tối bên ánh nến lung linh. Thái y lắc đầu, nói rằng anh ta chìm trong giấc mộng vì u uất, nhưng Lăng Tuyết giờ là Dạ Cảnh, không rời khỏi giường anh ta, thì thầm những chương sách Hải Đường, hy vọng lời văn sẽ đánh thức trái tim. Một đêm, khi ánh trăng chiếu qua rèm lụa, Tần Tứ mở mắt, ánh mắt sâu thẳm quét qua cô, ngươi, về nhà rồi sao? Ở đây ngươi không vui. Dạ Cảnh lắc đầu, nước mắt rơi, nhà là nơi có ngài. Ta đã đổi vận may để cứu ngài, và ta không hối hận. Tần Tứ im lặng, rồi kéo cô vào lòng, hơi ấm lan tỏa xua tan cơn lạnh giá, ngươi ngốc quá. Bản vương không đáng để ngươi hy sinh. Nhưng ánh mắt anh ta lấp lánh, như ngôi sao giữa trời đêm, lộ rõ tình cảm chân thành. Ngày hôm sau, anh ta triệu tập hoàng hậu và thái tử mới được lập, một hoàng tử trẻ tuổi, người thừa kế sau khi Tiêu Phong hy sinh anh dũng. Trước cần chính điện, Tần Tứ quỳ xuống, giọng vang vọng, thần xin tứ hôn, lấy Dạ Cảnh làm vương phi, tổ chức quốc yến theo lễ nghi triều đình. Hoàng hậu mỉm cười, ban chiếu chỉ, chuẩn tấu. Dân chúng reo hò, tin đồn lan truyền, khen vương gia và Dạ Cảnh xứng đôi, sẽ được thưởng vàng. Hôn lễ diễn ra dưới ánh đèn lồng đỏ rực, với những bức tượng Nguyệt Lão được khắc tên Tần Tứ và Dạ Cảnh, như lời chúc phúc vĩnh cửu. Dạ Cảnh, trong bộ hỷ phục thêu phượng hoàng,
nắm tay anh ta bước qua cầu hoa, lòng đầy hạnh phúc. Cô viết chương cuối cho Đông Cung Dạ Khuyết, kể về một vương gia cô đơn tìm thấy ánh sáng bên người phụ nữ thông minh. Suy nghĩ, Enzing này là hiện thân của ngôn tình cổ đại, Dạ Cảnh trưởng thành qua hy sinh, chọn ở lại để xây dựng hạnh phúc, không chỉ cho mình mà cho cả đại lương. Tình yêu với Tần Tứ được xây dựng qua những cứu giúp và hiểu lầm, là bến bờ viên mãn, khiến khán giả nữ rung động bởi sự lãng mạn và cao thượng. Trong một thực tại khác, ánh sáng trắng từ dòng xoáy nguyện vọng đã đưa Lăng Tuyết trở về năm 2025, tỉnh dậy trong bệnh viện với tiếng máy móc y tế đều đặn. Cô là Lâm Chi, người đại diện tài ba, bên cạnh là Hoắc Yến, diễn viên nổi tiếng từng là Tiêu Phong ở Đại Lương. Anh nắm tay cô, mắt đỏ hoe, em tỉnh rồi. Anh đã sợ mất em mãi mãi. Lâm Chi mỉm cười yếu ớt, ký ức về cung đình, về những âm mưu và hy sinh, vẫn sống động như vừa xảy ra. Hệ thống đã đảo ngược thời gian, ngăn chặn tai nạn do fan cuồng gây ra, và họ được sống lại trong một thế giới mới, giữ nguyên ký ức cổ đại. Hoắc Yến kể lại hành trình của mình, là thiếu gia nhà họ Hoắc, anh yêu Lâm Chi từ năm 18 tuổi, chấp nhận bị gia tộc trừng phạt để theo cô vào ngành giải trí. Ở Đại Lương, anh là thái tử, nhưng ở đây, anh chỉ muốn là người đàn ông của em, anh nói, trao cô một chiếc nhẫn lấp lánh dưới ánh đèn neon của thành phố. Lâm Chi bật cười, anh vẫn diễn sâu như ở Đông Cung nhỉ. Họ cùng nhau xây dựng lại cuộc sống, Lâm Chi tiếp tục viết sách Hải Đường, thêm vào những chi tiết từ Đại Lương, khiến độc giả trên các nền tảng trực tuyến phát cuồng. Hoắc Yến, sau khi giải nghệ, trở thành ông trùm tài chính, nhưng vẫn dành thời gian đưa cô đi du lịch, ngắm hoa cúc dưới ánh trăng, gợi nhớ vườn Thượng Uyển. Một buổi tối, tại công viên ngập ánh đèn, Hoắc Yến quỳ xuống cầu hôn, kết hôn đi, Lâm Chi. Anh không hứa cho em cả thiên hạ, nhưng anh hứa cả đời này. Lâm Chi gật đầu, nước mắt rơi, anh đã cứu em ở hai thế giới, em còn đòi hỏi gì nữa. Netizen xôn xao, Hoắc Yến vào ngành chỉ để theo đuổi vợ sao. Suy nghĩ, Enzing này là hiện thân của ngôn tình hiện đại, Lâm Chi chọn trở về, tìm thấy hạnh phúc qua sự đồng hành và chân thành của Hoắc Yến. Nhưng ký ức về Mộ Dung Thiên vẫn để lại chút day dứt, như mô típ nam phụ si tình trong Jihu, khiến khán giả bâng khuâng. Cả hai Enzing, Dạ Cảnh bên Tần Tứ ở Đại Lương, Lâm Chi bên Hoắc Yến ở hiện đại, đều là kết quả của phép màu từ nguyện vọng dân chúng, tách linh hồn Lăng Tuyết thành hai thực thể, để cô sống trọn vẹn ở cả hai thế giới. Suy nghĩ sâu sắc, cốt truyện này phản ánh chiều sâu của ngôn tình xuyên không, Lăng Tuyết trưởng thành qua hy sinh, từ cô gái lạc lối giữa hai thế giới thành người phụ nữ mạnh mẽ, chọn hạnh phúc qua trái tim. Enzing song song để lại dư âm, khiến khán giả nữ 18 đến 30 tuổi tự hỏi, hạnh phúc nằm ở cung đình hoa mộng hay thành phố rực rỡ. Dưới ánh trăng Đại Lương hay ánh đèn neon, Lăng Tuyết đều tìm thấy bến bờ, viết nên câu chuyện tình yêu khiến lòng người rung động. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, góc nhìn của thái tử. Ta là Tiêu Phong, thái tử Đại Lương, nhưng trong một thế giới khác, ta là Hoắc Ngôn, một diễn viên nổi tiếng với ánh hào quang sân khấu và những giải thưởng lấp lánh. Cuộc đời ta thay đổi chỉ trong chớp mắt, khi tai nạn xe hơi kéo ta vào vòng xoáy thời gian, tỉnh dậy trong thân xác vị thái tử trẻ tuổi, bị ràng buộc bởi một hệ thống vô hình. Đăng cơ làm hoàng đế để đảo ngược thời gian, giọng nói lạnh lùng ấy vang vọng trong đầu ta, hứa hẹn cứu vãn Lâm Chi, người con gái ta yêu thầm từ những ngày đầu bước chân vào giới giải trí. Ở hiện đại, cô ấy là người đại diện tài ba, với nụ cười rạng rỡ và sự kiên cường khiến ta say đắm. Ta đến Đại Lương vì cô ấy, nhưng không ngờ, số phận lại đưa cô ấy đến đây, đội lốt thái giám, với tên gọi Lăng Tuyết. Lần đầu gặp cô ấy ở Đông Cung, ta đã nhận ra ngay, qua ánh mắt lém lỉnh và cách cô ấy phản bác bản thảo Đông Cung Dạ Khuyết mà không chút sợ hãi. Không phải lúc nào cũng vậy đâu, xem chương 75 mà xem, lời cô ấy nói khiến ta giận dữ, nhưng sâu thẳm là sự rung động quen thuộc. Ta kéo cô ấy đến suối nước nóng, không phải để đe dọa, mà để xác nhận, và khi cô ấy che mắt, thì thầm đừng câu dẫn ta. Ta biết chắc chắn, đây là Lâm Chi, người con gái ta từng mơ về trong những đêm thức trắng sửa kịch bản. Từ khoảnh khắc ấy, ta quyết định bảo vệ cô ấy, dù phải che giấu thân phận xuyên không để tránh làm cô ấy hoang mang. Những ngày ở Đông Cung, ta giả vờ lạnh lùng, nhưng trái tim ta đã thuộc về cô ấy. Khi cô ấy bị Mộ Dung Thiên đưa về vương phủ, ta xông vào, chứng kiến cảnh tượng ấy, lòng ta như lửa đốt. Đây là cách nhiếp chính vương cư xử sao? Ta hét lên, không chỉ vì ghen tuông, mà vì sợ mất cô ấy. Lời thì thầm ta có cách đưa chúng ta về nhà là cách ta kéo cô ấy về bên mình, nhưng cũng là lời thật lòng, ta đến đây để cứu cô ấy khỏi tai nạn ở hiện đại. Liên minh giữa chúng ta bắt đầu từ đó, nhưng với ta, nó không chỉ là kế hoạch đăng cơ, mà còn là cơ hội để gần gũi hơn. Những buổi thảo luận bản thảo, những lần chia sẻ kiến thức hiện đại và khoảnh khắc ta phủ áo choàng cho cô ấy trong đêm lạnh, tất cả đều là cách ta bày tỏ tình cảm, dù cô ấy chưa nhận ra. Âm mưu của Huyền Ngọc Phi khiến ta nhận ra sự nguy hiểm thực sự.
Khi cô ấy bị bắt đến thiền điện, ta lao đến mà không nghĩ ngợi, nhưng chúng độc tê liệt, ta chỉ có thể nhìn cô ấy trong vô vọng. Mộ Dung Thiên xuất hiện, cứu chúng ta, khiến ta ghen tị. Anh ta mạnh mẽ, lạnh lùng, nhưng cách anh ta nhìn cô ấy đầy quan tâm khiến ta lo sợ. Không được nhìn hắn. Lời anh ta nói với cô ấy như dao cắt tim ta. Nhưng ta biết, cô ấy cần ta, cần hệ thống để trở về. Dịch bệnh ngoại ô là cơ hội, và ta tận dụng hết sức, đích thân thăm dân, phân phối thuốc, không chỉ để chứng minh bản lĩnh mà còn để cô ấy thấy ta đáng tin cậy. Khoảnh khắc người phụ nữ bệnh nặng đưa thẻ che kết tóc làm phu thê, ta nhận lấy mà tai đỏ bừng, lòng thầm hy vọng cô ấy hiểu tình cảm của ta. Biến loạn cung đình là đỉnh điểm. Khi hoàng đế bị ám hại, ta đối mặt với Mộ Dung Thiên, biết rõ anh ta không phải thủ phạm, nhưng lòng đầy nghi hoặc. Huyền Ngọc Phi lộ diện, và khi bà ta giơ kẹp tóc độc đâm về phía cô ấy, ta lao tới chắn mà không do dự. Cơn đau thấu xương, nhưng nhìn cô ấy khóc, ta mỉm cười, anh vui vì cứu được em, anh muốn đưa em về nhà. Hệ thống cảnh báo thất bại, nhưng nguyện vọng dân chúng đã cứu vãn, đồng hồ ngừng sinh mệnh cho ta 24 giờ. Ta biết Lăng Tuyết sẽ chọn cứu ta, nhưng trong giấc mơ mơ hồ, ta thấy cô ấy hy sinh để ở lại bên Mộ Dung Thiên, và ta chấp nhận. Khi tỉnh dậy ở hiện đại, toàn thân đẫm mồ hôi lạnh, ta ngồi trên giường khách sạn, tim đập thình thịch. Ký ức Đại Lương vẫn rõ mồn một, những âm mưu, những lần cứu giúp và tình cảm với Lâm Trì. Ta gọi ngay cho thuộc hạ gia tộc, giải quyết kẻ fan cuồng kia trước khi hắn gây tai nạn. Ta là Hoắc Ngôn, thiếu gia nhà họ Hoắc, với quyền lực ngầm sau ánh hào quang sân khấu. Ta yêu Lâm Chi từ năm 18, khi cô ấy hỏi ta có muốn làm nghệ sĩ không. Ta gật đầu, chấp nhận trừng phạt gia pháp, chỉ để ở bên cô ấy. Hành trình trở thành ngôi sao gập ghềnh, nhưng ta lén mở công ty, cấp nguồn lực cho cô ấy, biến mọi khó khăn thành cơ hội gần gũi. Khi Lâm Chi tỉnh dậy ở phòng bên, ta lao đến, ôm chặt cô ấy, em ổn rồi, anh đã cứu em. Cô ấy mỉm cười, ký ức Đại Lương lấp lánh trong mắt, anh là thái tử của em, ở bất kỳ thế giới nào. Chúng ta cùng nhau xây dựng lại, ta giải nghệ, trở thành ông trùm tài chính, còn cô ấy viết sách Hải Đường, thêm chi tiết từ Đông Cung khiến độc giả phát cuồng. Một ngày, khi Lâm Chi ký hợp đồng với diễn viên mới, khen kiểu cơ bắp, ta cười ghen, em thích vậy. Anh sẽ tập gym. Cô ấy cười khúc khích, và ta kéo hộp giấy chứng nhận tài sản, xin chào, kết hôn đi. Netizen xôn xao, Hoắc Yến vào ngành chỉ để theo đuổi vợ sao. Nhưng với ta, đó là hạnh phúc, tình yêu từ hai thế giới, chân thành và bất diệt. Ta đến Đại Lương để cứu cô ấy, chấp nhận mất mát để cô ấy hạnh phúc. Phiên ngoại, góc nhìn của Nhiếp Chính Vương. Ta là Mộ Dung Thiên, Nhiếp Chính Vương Đại Lương, người mà triều đình kính nể, kẻ thù e sợ và dân chúng gọi là rồng ẩn. Nhưng trước Dạ Cảnh hay Lăng Tuyết, như ta dần biết đến, ta chỉ là một gã đàn ông cô đơn, bị giam cầm bởi trách nhiệm và quá khứ. Lần đầu gặp cô ấy ở Đông Cung, cầm cuốn Đông Cung Dạ Khuyết với những dòng chữ táo bạo khắc họa ta như tình địch của thái tử, ta đã muốn cười. Nhưng ánh mắt lém lỉnh, giọng nói run run nhưng không khuất phục của cô ấy khiến lòng ta rung động. Thần chỉ viết để giải khuây, cô ấy nói, quỳ dưới sàn đá lạnh, mà sao ta lại thấy một ngọn lửa nhỏ cháy sáng trong đôi mắt ấy. Từ khoảnh khắc đó, ta biết cô ấy không phải thái giám bình thường, mà là một bí ẩn ta muốn khám phá. Ta từng dẫn quân đoạt lại 8 thành trì, từng đối mặt với lưỡi dao của kẻ thù mà không chớp mắt, nhưng trước cô ấy, ta bất lực. Ta đưa cô ấy về vương phủ, không phải để giam cầm, mà để giữ cô ấy gần hơn, để hiểu tại sao trái tim ta, vốn đã nguội lạnh từ những ngày tháng chinh chiến, lại đập nhanh khi nghe cô hát khúc ca cổ phong vụng về, chúc vương gia thịnh vượng, danh tiếng vang xa. Giọng cô ấy run, nhưng chân thành, khiến ta cười hiếm hoi, như thể ánh trăng len qua lớp mây dày đặc. Trong những bộ sách Hải Đường mà cô ấy viết, ta nhận ra mình, một vương gia cô đơn, khao khát một người hiểu tâm can. Nhưng ta cũng thấy thái tử Tiêu Phong, với ánh mắt luôn dõi theo cô ấy, và lòng ta ghen tức, dù không muốn thừa nhận. Những âm mưu cung đình kéo ta vào vòng xoáy. Khi Huyền Ngọc Phi, tỷ tỷ của ta, phản loạn, ta đau đớn nhưng không bất ngờ. Tỷ ấy bị quyền lực làm mù mắt, còn ta chỉ muốn Đại Lương ổn định. Lần đầu cứu Dạ Cảnh khỏi thiền điện, ta thấy cô ấy vùng vẫy, yếu ớt nhưng kiên cường, và ta không kìm được mà bế cô ấy lên, mùi hương nhẹ nhẹ từ tóc cô ấy khiến lòng ta hỗn loạn. Bản vương cứu vì nàng, không phải vì ngươi, ta nói với Tiêu Phong, nhưng thực ra, ta muốn nói với chính mình, đừng để cô ấy rời xa. Trong những chuyện ngôn tình mà cô ấy từng kể, nam phụ như ta thường hy sinh thầm lặng, để nữ chính hạnh phúc bên người khác. Ta không muốn thế, nhưng số phận cứ đẩy ta vào con đường ấy. Biến loạn ở Cần Chính Điện là cơn ác mộng. Khi hoàng đế bị ám hại, ta bị nghi ngờ, nhưng ánh mắt tin tưởng của Dạ Cảnh, vết thương này không phải phong cách của vương gia, như liều thuốc giải độc, xua tan u uất trong lòng. Ta chiến đấu với cấm quân,
không phải vì ngai vàng, mà vì cô ấy. Khi Huyền Ngọc Phi giơ kẹp tóc độc, ta thấy Tiêu Phong lao tới chắn cho cô ấy, và lòng ta đau như cắt, không phải vì ghen, mà vì nhận ra cô ấy có thể chọn hắn, rời bỏ thế giới này. Ta hét lên, hát cho ta nghe, Lăng Tuyết, và khi giọng cô ấy vang lên qua khe cửa, yếu ớt nhưng kiên định, ta biết mình không thể mất cô ấy. Ta chiến đấu đến kiệt sức, ngã xuống với lời thì thầm, bản vương đưa ngươi về nhà. Khi tỉnh lại trong vương phủ, dưới ánh nến lung linh, ta thấy Dạ Cảnh ngồi bên, mắt đỏ hoe. Ta đã đổi vận may để cứu ngài, cô ấy nói, và ta sững sờ. Một cô gái nhỏ bé, tưởng chừng yếu đuối, lại hy sinh cả thế giới của mình vì ta. Ngươi ngốc quá, ta nói, ôm cô ấy vào lòng, hơi ấm từ cô ấy xua tan cơn lạnh giá của những năm tháng cô đơn. Ta không hứa hẹn hoa mỹ, chỉ đưa cô ấy một chiếc châm phượng hoàng, làm vương phi của ta, cùng ta viết tiếp câu chuyện đại lương. Cô ấy cài châm, mỉm cười, ngài từng nói ta ngốc. Nhưng ngài biết không, ngốc nhất là khi ta yêu ngài. Ta yêu cầu tứ hôn ngay ngày hôm sau, trước cần chính điện, với giọng kiên quyết, quốc yến, lễ nghi triều đình, trong vòng 1 tháng. Hoàng hậu bật cười, ban chiếu chỉ, còn dân chúng thì thầm, khen vương gia và Dạ Cảnh xứng đôi, được thưởng vàng. Ta không quan tâm vàng bạc, chỉ muốn cô ấy bên ta mãi mãi. Hôn lễ diễn ra dưới ánh đèn lồng đỏ, với tượng Nguyệt Lão khắc tên chúng ta, như lời chúc phúc vĩnh cửu. Dạ Cảnh, trong hỷ phục thêu phượng, nắm tay ta bước qua cầu hoa, ánh mắt sáng rực như sao trời. Cô ấy viết chương cuối cho Đông Cung Dạ Khuyết, kể về một vương gia cô đơn tìm thấy ánh sáng bên người phụ nữ thông minh. Toàn văn hoàn. Vậy là hành trình của Lăng Tuyết đã khép lại, với những hy sinh, tình yêu và lựa chọn khiến trái tim thổn thức. Các bạn yêu thích kết cục nào hơn, đại lương hoa mộng hay hiện đại rực rỡ? Hãy để lại bình luận chia sẻ cảm xúc và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Gác Truyện Nagi để đón xem những câu chuyện ngôn tình mới nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành, hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.